đã lâu muốn bắt cái nhịp cầu, nhờ người mai mối rước em về làm dâu. Ý em tính sao, ý em thế nào, chỉ cần đồng ý hai gia đình mình sẽ gặp nhau. Cảm ơn bà Nguyệt ông ta đã xe duyên cho hai đứa mình. Tình mình là tình phú thế, mai một lòng mũi mặn gừng cay. Cảm ơn mẹ cha hai bên đã cho chúng con thành đôi. Anh ơi duyên nợ đôi ta đã chín mùi thì mình cưới thôi. Rộn ràng đám cưới vui thiệt là vui, hai nhà kết thân nay đã thành xuôi. Chú rể cô dâu trai tài gái sắc, họ hàng hai bên chúc phúc cho tình ta. Nào một hai ba nâng ly ta cùng vô, đám cưới vui đâu có ai la rầy. Chúc xuôi nhà mãi luôn thuận hòa, đón Tết sum vầy có thêm thành viên mới.
ca hàng đoàn. Yêu anh về em sẽ không còn cực khổ, nói là làm chứ cứ tính anh đàng hoàng. Bao hoa bấm nút là nổ, phong viên vàng bạc nàng cổ, người giúp đến hàng ngàn cúi đầu ba lạy quỳ trước bàn thờ tổ. Cho em làm bà hoàng, xe nào em thích đổ đâu thì đổ, em hỏa thì thổ, nhà là phải có luôn đi vì hổ.
miệt vườn dâu có xa xôi, anh vẫn thương bên lỡ bên bồi. Kiều Hồng xin lấy sang thăm, anh sẽ đưa em về. Bằng lòng nhận cưới anh cao, giấy tờ hồng và tình duyên quay. Em cho anh mượn bờ môi em, tình ta đắm say đêm dài. Anh cho em mượn bờ vai anh, cùng nhau mà ta cây cài. Nhân gian dân thường hay cao ca, khổ trước sướng sau mới giàu. Hai ta mượn cầu chung thủy, mua hạnh phúc sống đời bên nhau. Chỉ có em thôi trong cuộc đời này thôi. Sâu sắc
hòn cầm tay đón ngày mình thành đôi. Một tấp leo trắng hai quả tim mơ ta về chung lối. Kiều vàng ngựa ô anh khớp ia đưa nàng về dinh. Này chàng thương em ngày trong ngóng ngóng trong mình cùng nhau đắp xây ân tình ta thắm duyên mặn nồng. Chờ nắng lên đồng đây hương mùa đua chín rồi anh đã bao mùa trăng sao anh còn chưa dám ngó lời. Em đây hiền ngoan muốn theo cùng anh khắp trần gian anh ơi ngày chi nói đi câu nói yêu nàng. Người yêu em mà sao anh không dám nói lên một lời em đây buồn hiu ôm mộng mơ nhiều đêm tối tịch liêu. Nam trời là ước mong muốn chung đường chung lối với em nhưng em không để ý chỉ mình anh là ý trung nhân. Người ơi anh đừng lo em đây chỉ muốn đôi mình sống cùng tiền loại danh làm gì chi khiến tình ngang trái đời nhau. Ước mong mình mai sau yên vui cùng bên mái tranh vàng cánh của đồng sao đắng bát cơm chiều nồng nàn tình yêu. Sao anh không ngỏ lời, sao anh vẫn lặng thinh, em đây vẫn đợi chờ, đợi anh một mối tình thơ. Hey.
không dám nói lên một lời nào. Để em đây buồn hiu ở mộng mơ nhiều đêm tối tịch liêu. Đám trai làng ước mong muốn chung đường chung lối với em, nhưng em không để ý chỉ có người là ý trung nhân. Người ơi anh đừng lo, em đây chỉ muốn đôi mình sống cùng. Tiền lại danh làm chi, chỉ khiến tình ngang trái đời nhau. Ước mong mình mai sau yên vui cùng bên mái tranh vàng. Cánh cua đồng sao đắng bác không chịu nồng nàn tình yêu. Người yêu em mà sao anh không dám nói lên một lời nào. Để em đây buồn hiu ở mộng mơ nhiều đêm tối tịch liêu. Đám trai làng ước mong muốn chung đường chung lối với em, nhưng em không để ý chỉ có người là ý trung nhân. Người ơi anh đừng lo, em đây chỉ muốn đôi mình sống cùng. Tiền lại danh làm chi, chỉ khiến tình ngang trái đời nhau. Ước mong mình mai sau yên vui cùng bên mái tranh vàng. Cánh cua đồng sao đắng bác cơm chịu nồng nàn tình yêu. Ước mong mình mai sau yên vui cùng bên mái tranh vàng. Cánh cua đồng sao đắng bác cơm chịu nồng nàn tình yêu. Pháo hoa đông đưa người thương, đâu ai biết
anh chưa nắm ai. Em cũng như tình đầu vì giàu anh thương em quá. Hay mà vô, anh muốn sống bên cạnh em. Vui hết hôm nay, nhạc bắp bùng ngày mai vui tiếng. Đón em về quê, sẽ ăn được nhiều món ngon. Trái đất không ngừng quay tròn, thì niềm vui sẽ luôn luôn còn. Thì niềm vui sẽ luôn luôn còn. Sáng Nguyễn Cương, dịch vụ nấu ăn Vân Anh xin gửi đến toàn thể quý mời khách đang có mặt trong buổi tiệc cưới sáng hôm nay lời mến chúc sức khỏe và lời chào mừng trân trọng nha. Yêu và được yêu chính là niềm vinh hạnh lớn lao nhất trong cuộc đời mỗi con người, là món quà quý giá mà cuộc sống đã ban tặng cho mỗi chúng ta. Và ngày hôm nay, được sự cho phép của cha mẹ hai bên, thì cô dâu và chú rể của chúng ta đã có một lễ cưới thật sự ý nghĩa và đánh dấu ngày cả hai chính thức được trở thành vợ chồng. Kính thưa quý vị, hôm nay là ngày làm tháng tốt, ngày 21 tháng 5 năm 2023, nhằm ngày 3 tháng 4 năm Quý Mão. Chủ hôn của buổi tiệc hôm nay là ông Lê Vũ Trường và bà Ngô Thị Thanh Tuyền, vui mừng tổ chức tiệc du quy cho con gái của mình là cô dâu Lê Thị Như Ý Sảnh Duyên cùng chú rể Trần Minh Quý. Thay mặt cho hai bên gia đình, chân thành cảm ơn toàn thể quý quan khách đã dành chút thời gian quý báu của mình để đến tham dự buổi tiệc cưới sáng hôm nay. Và trong thời gian diễn ra buổi tiệc, nếu có điều gì sai sót, xin quý quan khách vui lòng mà bỏ qua cho. Và sau đây, không để cho quý quan khách chờ đợi lâu hơn nữa, xin mời toàn thể quý quan khách chúng ta hãy cùng hướng mắt về phía sân khấu để chuẩn bị chào đón những nhân vật chính ngày hôm nay ạ. Đầu tiên, Ngọc Trúc xin mời chủ hôn của buổi tiệc, ông Lê Vũ Trường và bà Ngô Thị Thanh Tuyền. Một vị nhà trai cho chồng kính mời bà Nguyễn Thị Cẩm Tú để làm mẹ của chú rể. Mà lòng đã say, nếu em là chén rượu cay, anh xin uống cạn để say suốt đời. Sau đây xin mời chú rể vui chai rượu thứ hai. Thủy chung chung thủy sắc màu tình yêu. Quấy quấy không cá quấy. Và cũng nhân dịp ngày trọng đại hôm nay, Ngọc Trúc xin thay mặt chú rể Minh Quý cùng với cô dâu Như Ý xin chân thành cảm ơn cha mẹ hai bên đã luôn ủng hộ, tin tưởng vào mọi quyết định của chúng con, đã lo lắng cho chúng con từng công việc dù là đơn giản nhất cho đám cưới, để chúng con có thể hoàn thành thuận lợi buổi lễ cưới thiêng liêng ngày hôm nay. Đẹp
rượu tình yêu cũng đã rót xong. Kính thưa quý vị, hôm nay vì lý do sức khỏe cho nên là cha của chú rể không hiện diện được trên sân khấu ngày hôm nay. Và Ngọc Trúc xin mời cô dâu chú rể chúng ta sẽ cùng cầm một ly thôi. Chữ chung thì để phần cha, chữ hiếu phần mẹ, đôi ta chữ tình. Xin chân thành cảm ơn cha mẹ hai bên đã có công sinh thành và nuôi dưỡng, để ngày hôm nay chúng tôi có thể tìm thấy nhau giữa cuộc đời và nên nghĩa chồng vợ. Những chiếc bánh cưới điều này mang ý nghĩa từ nay cả hai sẽ cùng chung tay chung sức làm mọi việc bắt đầu từ giây phút này khi cả hai đã chính thức được trở thành chồng vợ. Và một lần nữa Ngọc Trúc xin mời toàn thể quý quan khách chúng ta sẽ cùng hướng mắt về phía sân khấu để chuẩn bị chứng kiến khoảnh khắc ngọt ngào nhất của buổi tiệc ngày hôm nay, khoảnh khắc cô dâu và chú rể trao cho nhau một nụ hôn thật là ngọt ngào và nồng cháy. Và khi cô dâu chú rể hôn nhau thì quý vị có thể nào vỗ tay theo được không ạ? Vỗ tay theo tiếng pháo được không ạ? Vỗ tay lên đi. Nghe
phục vụ tiệc cưới sáng hôm nay. Chúc xin gửi đến quý vị một ca khúc được mang tên Duyên Tình. Xin mời quý vị cùng thưởng thức. Rồi đi vòng qua đó luôn đi con, đi vòng qua đó luôn. Được đi được về cho thấy mặt anh chị luôn nha. Vô cái nẻ này, vô cái nẻ này. 1, 2, 3, vô. Mình vô nè. 1, 2, 3, vô. Rồi uống cái chú rể được coi. Trời ơi, vô tẹn vô. Rồi uống cho nó bông bông lên đây. Rồi quá nè. Hey!
chọn biết sẽ không để mà yêu anh, anh mà yêu anh, dù mãi đây anh cũng chỉ anh, yêu anh em mãi yêu anh, dù có cách xa. Yeah.
sao trong tim một còn tê đau cho nỡ mất khắp nơi mọi
luôn à. Thấy mặt các chị. À đúng rồi. Đứng đi lượt về. 1, 2, 3, 4. Rồi mọi người ơi, 1, 2, 3. Còn quay nha, còn quay nha. Rồi vô lại cái đám đây. 1, 2, 3. Quá im. Vô đạn đi nào.
mùi lửa đôi rung nhẹ. Quý vị bà con cô bác ơi, mình nâng ly lên chúc bà cô dâu chú rể được trăm năm hạnh phúc quý vị. Một, hai, ba, vô. Qua tôi khoe sắc hương thơm mừng ngày tân hôn, tung tăng áo dài tay nói đường nghe đường trọn đời trọn kiếp hạnh phúc bàn đau trăm năm. Mừng ngày tân hôn tôi cất cao lời ca tiếng hát, chúc trăm năm duyên sánh cầm mình bên nhau sống chung một nhà. Yeah.
được về nha. Đưa cái nữa nha. Một cái nãy được đi, được đi, được về. 1, 2, 3, vô. Quá im. Thank you.
chơi ở bàn bên, Tân Lan ai họ để mời bia bàn trên. Hay mình cưới nhau đi em, cưới nhau đi em, hay mình cưới đi. Hay là mình